Bài thơ Hoa sữa, tác giả Nguyễn Phan Hách. Tuổi 15 em lớn từng ngày, một buổi sớm em bỗng thành thiếu nữ. Hôm ấy mùa thu anh vẫn nhớ, hoa sữa thơm ngây ngất bên hồ. Tình yêu đầu mang hương sắc mùa thu, mùi hoa sữa tan trong áo em và mái tóc. Tình yêu đầu tưởng không gì chia cắt, vậy mà tan trong sương gió mong manh. Tại mùa thu, tại em hay tại anh, tại sang đông không còn hoa sữa, tại siêu hình, tại gì không biết nữa, tại con bướm vàng có cánh nó bay. Đau khổ nhiều nhưng éo le thay, không phải thời của Romeo và Juliet, nên chẳng đứa nào dám chết, đành lòng mỗi đứa một phương. Chỉ có mùa thu còn trọn vẹn yêu thương, hương hoa sữa cứ trở về mỗi độ, hương của tình yêu đầu nhắc nhở, có hai người xưa đã yêu nhau.